Chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của Nguyễn Trung Thành. Video hôm nay mình sẽ chia sẻ tới các bạn về cái nội dung về website, về các cái kỹ thuật của website. Thì cái phần này video hôm nay mình sẽ dành một lượng lớn thời lượng để hướng dẫn cho các bạn làm quản trị website. Tức là khi một cái trang web, khi một cái website mà các bạn mới có thể là thuê cái công ty phần mềm nào đó, người ta làm cái code web cho mình, thì trước khi là các bạn vào quyền admin để các bạn thay đổi các cái vấn đề, các bạn phải thành lập các cái danh mục, cấu trúc các cái danh mục, rồi là các bạn cách cấu trúc các danh mục làm sao, rồi là đưa các cái danh mục sản phẩm, danh mục bài viết, rồi từ đó có thể là đưa bài viết và đưa sản phẩm và các cái danh mục khác. Thì trong video này mình sẽ chia sẻ với các bạn các cái kiến thức, và để cho các bạn nhận biết rõ được là các bạn cần phải làm gì, và biết được các cái từng cái danh mục cụ thể nó nằm ở vị trí nào, và cách cái hiển thị của nó ra làm sao ở trên một cái website khi mà các bạn đã quản trị xong và nó ra ngoài. Đấy, ví dụ như là mình đóng vai một cái khách hàng để mình vào xem cái trang web của mình, thì mình nhận biết được cái danh mục này nó nằm ở phần nào ở trong phần quản trị, rồi là sau khi mà ở trong phần quản trị các bạn thiết lập nó ra thì nó ra ngoài trang web thì nó nằm ở đâu. Đấy, cái video hôm nay mình sẽ chia sẻ hết cho các bạn các cái cách để các bạn nhận biết được và các bạn tối ưu được một cái website chuẩn để các bạn có thể là đưa lên để phục vụ trong nhu cầu kinh doanh của các bạn được tốt nhất, và các bạn có thể chú ý theo dõi cách mình làm. Và trước mặt các bạn đây là một cái trang web của công ty phần mềm HBShot. Giới thiệu các bạn, đây là một trong các cái website mà công ty phần mềm HBShot thiết kế ra. Cái này là bằng code tay các bạn ạ. Cái này nó làm người ta làm rất là chuẩn SEO. Đó. Mà mọi thiết kế rất là chuẩn, theo với lại ứng với lại các cái thuật toán của Google. Đấy, nếu mà các bạn nào mà chưa có website thì có thể là các bạn sẽ liên hệ với cái công ty HBShot này hoặc là liên hệ với mình để mua cái code của cái web này, thì các bạn về các bạn làm nó rất là tốt, và sau đó là mình không phải sửa sang bất cứ một cái gì cả. Bởi vì cái website của HBShot này đa phần người ta code tay, đâm ra là cái độ chuẩn SEO rất là cao. Đó. Tất cả mọi thứ người ta đều tối ưu hết. Đó. Các cái danh mục, các cái heading và cái cấu trúc, thành phần cấu tạo bên trong website nó rất là tốt, cho nên các bạn không phải sửa chữa gì cả. Nó đáp ứng với lại tất cả các thuật toán của Google hiện nay. Cho nên các bạn yên tâm mà sử dụng, thì tránh cái trường hợp mà các bạn mua của một số công ty ở ngoài kia, cái bên lập trình người ta làm nó rất là kém. Cho nên mình cũng đã tham khảo nhiều cái web trên thị trường. Đấy, người ta làm rất là tức là do cái phần lập trình người ta làm là người ta không hiểu về cái thuật toán của Google. Đấy, dẫn đến là cái web nó vẫn chạy được, nhưng mà để mà cái độ chuẩn SEO, cái cần bây giờ là chủ yếu là mình cần cái web nó chuẩn để mình SEO cái gì, SEO các cái sản phẩm, SEO các cái thứ mà mình cần phải đưa lên Google và hướng tới cái người dùng người ta tìm kiếm. Thì tất cả mọi thứ ở bên trong cái website, tất cả cái heading đi ở trong website thì đều phải hướng tới cái mục tiêu đó, thì cái người dùng mà cái web của mình mới đến tay người dùng được, đến tay người tìm kiếm được, và để cho họ đọc, họ xem, và từ đó họ có thể mua hàng được của mình. Đấy, chứ mà bây giờ một cái web mà nó không chuẩn thì các bạn có SEO hay bạn có làm cách nào đi nữa thì để mà lên được top Google nó cực kỳ là khó khăn. Cực kỳ là khó khăn. Nhất là bây giờ cái thế hệ, cái thời buổi bây giờ là công nghệ số nó đang là rất là bùng nổ mạnh mẽ, đâm ra là mọi thứ phải chuẩn, mà các bạn phải làm chuẩn ngay từ đầu, thì một ngày nào đó là cái web của bạn sẽ sớm được Google đánh giá, được lập trình mục và được lên trên đầu kết quả tìm kiếm. Từ đó các bạn có thể bán được rất nhiều hàng và giàu có sẽ đến với các bạn. Thì đây là một cái trang web mình nói từ nãy. Đây là một cái trang demo mình cũng làm cho khách, và trong này là chủ yếu giao diện này là mình làm tạm thời. Đấy, demo sẵn cho khách để khách dựa vào đó để khách thay đổi. Thì bây giờ mình sẽ vào quyền admin.
ở bên trong ngoài này nó như thế nào thì vào trong mình sẽ mở luôn hai trang. Một trang là quyền admin. Đấy, quyền admin thì nó như thế này. Đó. Thì để các bạn có thể là các bạn xem. Đó. Trước khi vào trong quyền admin thì các bạn sẽ đăng nhập. Đấy, đăng nhập mật khẩu quyền admin vào đây. Đăng nhập thì một cái giao diện ở bên trong nó sẽ như thế này. Sau khi các bạn đăng nhập vào quyền admin thì các bạn vào trong trang web thì cái giao diện chính nó sẽ hiện ra như thế này. Trên đây bên phía tay trái là toàn bộ các cái danh mục, các cái menu. Đấy, nó sẽ hiển thị ra. Đấy, thì hôm nay mình giới thiệu sơ qua. Đây là đầu tiên là danh mục của bài viết. Đấy, dưới danh mục bài viết là bài viết. Tiếp theo là danh mục sản phẩm. Dưới danh mục sản phẩm là sản phẩm. Rồi có dịch vụ khác, đặt hàng, bảng giá, slide ảnh trang chủ, liên hệ, thông tin chung. Rồi là các cái phần tiếp theo bên dưới. Để tránh nó nhiều kiến thức, các bạn không thể là nhập tâm được ngay một buổi, thì cái kiến thức của cái website này mình sẽ chia ra làm nhiều video. Đấy, mỗi hôm video mình sẽ ra và mình lại nói về một mục duy nhất để có thể là chia sẻ tới các bạn các cái kiến thức mà các bạn nắm được tốt nhất, có thể các bạn thao tác được trực tiếp ở trên cái website của mình một cách dễ dàng nhất. Tránh các cái trường hợp tức là một lúc mà bây giờ mình chia sẻ nhiều cái thành phần vào thì có thể là các bạn không hiểu nổi. Thì buổi hôm nay, video này mình chủ yếu trọng tâm chia sẻ với các bạn là về cái danh mục bài viết. Đó. Và cách nhận biết các cái danh mục ở bên trong phần quản trị và ra bên ngoài website nó nằm ở vị trí nào và cách thiết kế nó ra làm sao. Đấy. Thì trước hết là bây giờ mình vào cái danh mục bài viết, bạn bấm vào mũi tên sổ xuống như này. Đấy. Bạn vào cái danh sách thì thường trong danh sách này thì mình đã làm như lúc nãy mình đã nói, mình đã làm demo cho khách. Thì trong này, một là các bạn bấm vào phần sửa này để bạn sửa. Hai, bên này nó có dấu nhân đỏ đây, bạn bấm vào đây là xóa nó đi. Thì trên này người ta sẽ hiển thị xuống một ô, bạn bấm OK. Đó, là cái danh mục đấy nó sẽ xóa đi. Còn nếu không, bạn vào bạn sửa thì bạn chỉ bấm nhấp vào bạn sửa thì là bạn lại sửa lại tất cả các cái nội dung bên trong. Thế thì bây giờ mình sẽ làm từng phần một. Đầu tiên, trong danh mục bài viết thì nó là nó có một cái danh mục gọi là danh mục bài viết, nó là danh mục tra. Đấy. Ta cứ gọi là nó là ở cái phần trang chủ đấy ạ. Thì bây giờ mình vào cái danh sách thì trong cái danh mục bài viết nó có các cái danh mục khách hàng, danh mục Internet Marketing này, Google này, rồi là Facebook này, đấy, rồi là nhiều các cái danh mục khác nữa. Đây, có rất nhiều các cái tên danh mục này nằm trong danh mục bài viết. Giả sử trong này nó có đi là 19 cái danh mục rồi. Bây giờ ta thêm một danh mục, thêm một tên danh mục khác nữa thì ta bấm vào đây là thêm mới. Đấy. Sau khi thêm mới thì ta đặt tên cho nó. Ví dụ ta đặt tên là danh mục A thì tự động cái URL tùy chỉnh này nó sẽ hiển thị cái tên cho mình dưới định dạng là không dấu và nối bằng chữ gạch ngang. Và tiếp theo ta xuống dưới này để ta đưa nó vào cái danh mục nào. Ví dụ ở cái phần gạch trống này, nếu ta không đưa nó vào mà ta để nguyên như thế này thì cái danh mục A này nó sẽ là danh mục cấp 1, tức là sau trang chủ, tức là trong trang chủ hiện ra cái là đã ra rồi. Thì đây mình làm luôn từng phần một. Trước khi ở danh mục tra thì bây giờ ta sẽ bấm vào hiển thị. Đây, ví dụ hiển thị ở menu, ta nhấp vào hiển thị từng phần một nhé. Đây, ta nhập. Các bạn nhớ là tên của nó là danh mục A nhé. Đây, bắt đầu ta ra ngoài website này. Ra ngoài website thì danh mục A nó nằm ở đây. Bây giờ cái danh mục đấy nó chưa có cái gì cả. Đây sau trang chủ, đường dẫn ở đây ạ. Trang chủ xong đến danh mục A luôn. Đó. Thì bây giờ trong danh mục A này nó chưa có nội dung. Đấy. Thì thứ nhất là nó hiển thị ở cái thanh này gọi là thanh menu. Đấy. Và cái thanh trên này người ta gọi là thanh top, menu top. Đây là menu chính này. Đấy. Đây là thanh menu chính này. Đây là thanh menu top này. Và đây người ta gọi là bên right này. Đó. Gọi là bên tay phải đấy ạ. Bên right này thì nó sẽ
nó sẽ hiển thị đồng thời 3 nơi cái danh mục này. Trước mắt mình mới cho hiển thị ở cái thanh menu. Đó. Thì bây giờ mình tiếp theo mình sẽ cho cái danh mục A này nó hiển thị ở trên thanh menu top. Thì các bạn sẽ làm như sau. Các bạn lại vào phần quản trị, các bạn nhấn xuống hiển thị menu top. Menu top này. Rồi các bạn tiếp tục nhấn vào sửa. Và các bạn lại ra ngoài danh mục, các bạn ấn F5 tải lại. Đó, danh mục A nó đã hiển thị ở đây rồi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Đấy. Và tiếp tục cho nó hiển thị ở bên phần right, tức là bên tay phải, là ở bên phần này ạ, menu bên này ạ. Thì ta lại vào tiếp phần quản trị, ta nhấp vào phần hiển thị cột trang, tức là nếu như mà ở hiển thị nó không hiển thị thì nó không thấy gì nhá. Bây giờ các bạn lại nhấp vào phần hiển thị và các bạn xuống cuối các bạn ấn vào sửa. Tiếp tục các bạn lại ra bên ngoài, các bạn nhấn F5. Đó, thế thì danh mục A nó đã nằm ở đây rồi. Đấy là cái vị trí ở bên trong và bên ngoài. Để các bạn hiểu chưa? Các bạn hiểu chưa? Nếu như bây giờ ta chỉ muốn cho nó nằm ở vị trí này thôi thì ta sẽ bỏ ở phần menu chính này đi, hoặc là ta bỏ ở phần menu top này đi. Đồng loạt như thế. Tôi sẽ làm như sau. Tôi lại vào đây, phần hiển thị trên menu tôi nhấp là không hiển thị. Phần hiển thị trên menu top tôi nhấp là không hiển thị. Đó, tôi để lại mỗi cột phải trang thôi. Tôi bấm đây, tôi sửa. Đó, và tôi lại ra ngoài và tôi lại tải lại. Đó, thì ngay ở trên menu chính của mình đây là đã không thấy cái danh mục A đâu nữa rồi. Và tiếp tục ở trên phần liên hệ cũng không thấy, nó còn hiển thị duy nhất ở cột phải. Các bạn hiểu chưa? Thế thì cái phần này người ta gọi là danh mục cấp 1. Đấy, sau khi mà các bạn đã hiểu được cái phần này rồi, bây giờ giả sử danh mục A ta cho nó là danh mục cấp 2 của một cái danh mục nào đó, thì ta lại làm như sau. Ta cho nó không hiển thị này. Đấy, ta lại sửa như sau, vẫn là danh mục A. Bây giờ ta vào cái danh mục cha này, ta nhấp ra, ta cho nó vào cái phần đào tạo hoặc phần dịch vụ cũng đều được cả. Bởi vì như trong phần danh mục này tôi đã tạo sẵn cho khách rồi, thì nó sẽ như thế này. Phần đào tạo nó là danh mục cấp 1, dịch vụ nó là danh mục cấp 1. Nhưng trong dịch vụ nó có dịch vụ tên miền, hosting, phần mềm quản trị, SEO, thiết kế web. Thì bằng 5 phần này là nó sẽ là danh mục cấp 2 của phần dịch vụ. Các bạn hiểu không ạ? Thì cứ thằng nào nó nằm thò ra ngoài như thế này thì nó là danh mục cấp 1. Thì trong dịch vụ nó có danh mục cấp 2 là tên miền. Đấy, các thứ như vậy. Tương tự tin tức, thì trong tin tức nó sẽ có các cái danh mục bài viết. Nhưng vì đây là tôi chưa tạo ra cái phần bài viết ở trong danh mục này cho nó hiển thị không. Còn nó có thì nó sẽ hiển thị ở đây hết. Hoặc trong kiến thức này nó có danh mục cấp 1, cấp 2 này. Kiến thức là danh mục cấp 1. Đấy. Tiếp theo là cái phần Internet là marketing này là danh mục cấp 2. Google, đấy, Facebook, tối ưu, các thứ đây là danh mục cấp 2. Và tiếp theo bây giờ tôi muốn cho cái danh mục A này vào một cái danh mục cấp 2 của cái dịch vụ này chẳng hạn. Thì tôi sẽ nhấp vào cái dịch vụ và xuống đây tôi sẽ ấn tải lại. Tôi nhấp vào sửa. Và tôi sang bên này, tôi nhấn F5. Thì bây giờ cái danh mục A nó đã nằm ở trong cái danh mục cấp 2 của cái danh mục cha của nó là dịch vụ. Đó. Các bạn hiểu không ạ? Bây giờ giả sử tôi muốn cho cái danh mục A này nó ra ngoài cái menu, cái thanh menu chính này, thì tôi lại vào phần quản trị. Tôi nhấp hiển thị ra ngoài menu và tôi nhấp vào sửa. Đó. Và tôi ra tôi nhấp F5. Đây trước hết là nó chưa có các bạn nhé. Thế tôi nhấn F5. Đó, thì danh mục A nó đã ra ngoài này rồi. Đấy, các bạn hiểu phần này không ạ? Và bởi vì trong danh mục A, trong cái danh mục này nó chưa có gì cả. Bây giờ bắt đầu tôi đi vào làm cái nội dung cho thẻ H hỗ trợ SEO của cái danh mục A này. Thì đây tôi sẽ viết phần nội dung. Phần nội dung tôi sẽ viết như sau.
cái thẻ đầu tiên này nó thường nó sẽ là cái thẻ H1, mặc định nó sẽ phải là thẻ H1. Đấy, trong cái Sell and Pay thì các bạn nên biết đây là cái thẻ để cần sell. Ví dụ đây tôi sẽ viết cái từ khóa là thiết kế web Nam Định. Đó. Sau khi tôi viết xong cái thẻ này rồi, tôi sẽ định dạng cái H cho nó. Tôi sẽ nhấp vào thẻ H1 và tôi chọn cỡ chữ là 16. Các bạn nhớ nhé, cái phông chữ này là nó sẽ dao động ở các bạn cứ chọn khoảng 16 hoặc 14, bởi vì hai cái phông chữ này là rất là thân thiện với Google. Đấy. Các bạn có thể là cho nó nghiêng đi hoặc là hoặc cho nó đậm lên tùy các bạn. Đó. Hoặc các bạn có thể bôi màu nền, màu chữ. Đấy. Đây tôi để ở mặc định là đen. Đấy. Các bạn căn ra giữa cho nó đẹp. Sau cái phần thẻ này rồi, dưới này các bạn sẽ viết một đoạn nội dung, một đoạn text. Ví dụ thiết kế web. Đó, có thể là tôi viết một đoạn ra đây, tôi demo cho các bạn để các bạn rồi sau khi đi một đoạn, các bạn muốn chèn ảnh vào cái phần này thì các bạn làm cách nào? Các bạn sẽ vào cái phần, các bạn nhìn có cái hình ảnh này, đây là phần hình ảnh, các bạn nhấp vào đây, các bạn tải ảnh lên, các bạn chọn tệp, các bạn chọn ảnh này, các bạn tải lên máy chủ. Đây người ta cho biết là như thế này, là các bạn nhấp OK. Đấy, ảnh nó đã lên. Các bạn định dạng lại ảnh. Như cái ảnh này là mình đã thiết kế theo chuẩn SEO rồi. Bởi vì cái ảnh khi đưa lên website để nó đạt được cái thông số chuẩn thì mình khuyên các bạn là các bạn sẽ để ở cái chiều cao, chiều rộng khoảng dao động từ 600 đến 700. Đấy. Mà đẹp nhất là có thể là như tôi làm là từ 640, chiều cao là khoảng 480. Đấy, các bạn để ở cái định dạng thẻ này, hoặc là các bạn để chẵn cũng được, 600 x 400 cũng được. Đấy, nó dao động từ 600 đến 700. Đấy là một trong các cái ảnh nó rất là thân thiện. Thì các bạn ghi thêm cái chú thích ảnh vào đây và tôi nhấp đồng ý. Đó, cái ảnh nó đã vào tới của mình rồi. Và tôi căn giữa. Theo đúng chuẩn SEO, các bạn viết thêm một cái thẻ H3 ở dưới này. Tôi demo cho nó nhanh. Đó. Các bạn bôi đen đi ạ. Và các bạn cũng vào phần định dạng. Các bạn cho H3 vào. Đây là gọi đúng tiêu chuẩn SEO dưới chân ảnh. Đó. Đây là H1. Đây là ảnh. Và tiếp theo, theo một cái nội dung viết chuẩn SEO, các bạn lại đi thêm một cái đoạn text. Đó, một đoạn text vào đây. Các bạn có thể viết thêm một số nội dung vào đây để miêu tả cho cái nội dung của cái bài viết này. Và trong cái nội dung bài viết ở đây tôi sẽ nói sơ qua thôi. Còn một cái cấu hình để viết một cái bài viết chuẩn SEO thì nó rất là dài. Đó. Các bạn sẽ tìm hiểu thêm ở trong cái chuỗi video của tôi, và tôi sẽ hướng dẫn tất cả các bạn để làm sao viết một cái bài chuẩn SEO, cấu trúc bên trong nó như thế nào, các cái thành phần đi làm sao. Thì đây mình sẽ làm nhanh, bởi vì hôm nay mình chủ yếu mình giới thiệu cho các bạn là cách đưa một cái bài viết lên vào cái danh mục bài viết nó như thế nào. Ở đây các bạn sẽ đi tiếp một cái thẻ H2 nữa chẳng hạn. Các bạn bôi đen đi và các bạn lên cái định dạng, các bạn chọn H2 và các bạn chọn phông chữ cũng 16 cho tôi, tất cả mọi cái cho nó đồng dạng. Và dưới này, giả sử các bạn muốn chèn video thì các bạn sẽ vào một kênh YouTube. Ví dụ tôi lấy cái YouTube của tôi. Xin chào các bạn. Đó, tôi lấy một cái YouTube của tôi. Và để thêm mực, tôi sẽ chia sẻ. Tôi copy cái mã nhúng này. Đây các bạn nhớ nhá, copy cái mã nhúng ạ. Đây copy toàn bộ cái mã nhúng này.
Sau đó các bạn lại vào phần quản trị. Trước khi các bạn đưa video của mình vào đây, vào trong này, các bạn phải nhìn lên góc trên của cái ô này. Các bạn thấy cái mã suộc, mã HTML. Các bạn nhấp vào đây thì toàn bộ trong này nó sẽ trở về cái định dạng HTML. Đó. Các bạn Ctrl C vào đây. Đấy, hoặc các bạn paste vào đây. Đó. Thì đây là đây toàn bộ cái suộc của cái video. Đấy, các bạn nhìn nữa. Đấy, đây là toàn bộ cái suộc video. Trong đó các bạn để ý, đây nó có cái phần kích cỡ của cái video này 560 này. Chiều rộng 560, chiều cao 35 này. Nếu các bạn muốn sửa thì các bạn sửa tại đây cũng được. Đó. Hoặc đây như tôi để mặc định luôn. Sau khi được như này rồi, các bạn lại ấn lên cái mã HTML này, các bạn nhấp vào, thế là video nó sẽ hiện ra. Đấy, các bạn nhìn chưa? Đấy, vào đây các bạn có thể hiện là tại nó đang có trên cái website của mình. Ví dụ như là đó, đấy là xong cái video. Và các bạn chuyển sang căn giữa cho tôi. Các bạn nhấp vào cạnh này này. Đó. Sau khi nó vào đấy rồi, các bạn nhấp vào đây thì video nó sẽ ra giữa. Đó. Và tiếp tục như vậy, các bạn cứ làm cho tôi vài thẻ. Dưới này các bạn cũng đi một cái thẻ H3 tương tự như là ở trên ảnh. Các bạn có thể đi tương tự. Đây tôi làm demo, tôi làm giả sử. Còn đây các cái nội dung, các cái thẻ này toàn bộ sẽ chứa từ khóa mở rộng của cái thẻ H1 như ở trên này. Đấy, đây là một cái nội dung bài viết. Các bạn cứ viết như thế và các bạn cũng cứ chèn các cái ảnh và của mình vào như vậy. Thì sau khi xong cái nội dung bài viết này rồi, các bạn xuống đây cái thẻ meta title, là ký tự của nó là 70 ký tự. Đấy. Tôi sẽ nhập cái từ khóa này vào. Cái thẻ này nó sẽ nằm ở trên cái vị trí đây ạ. Cái thẻ meta title tức là cái thẻ này. Các bạn ý nhé. Đây nó là cái thẻ này. Đó, đây là thẻ meta title này. Đấy. Và cái phần dưới này người ta gọi là thẻ meta description. Đấy, các bạn phân biệt hai đoạn nhé. Đây mình vào quản trị lại và mình làm lại cho các bạn xem. Đây thẻ meta title, định dạng của nó là 70 ký tự, nhưng mình sẽ viết dao động khoảng tầm cỡ 60 đến 65 ký tự là ok, là vừa đẹp. Dưới này meta description, các bạn có thể viết cho tôi khoảng từ 150 đến 200 ký tự, chỉ tầm đấy thôi là ổn. Đây tôi cứ viết demo đây cho các bạn xem. Đó. Tiếp tục thẻ keyword, tức là các cái thẻ từ khóa đấy ạ, như kiểu là các cái từ khóa liên quan đến cái bài viết này, liên quan đến cái tiêu đề này, liên quan đến thiết kế Nam Định này, thì các bạn sẽ viết các cái thẻ vào đây và sắp xếp phần hiển thị thì các bạn xem như vậy. Và cuối cùng sau khi hoàn thiện xong, các bạn có thể là nhấp vào phần sửa. Sau khi xong rồi, các bạn ra ngoài trang các bạn xem. Các bạn nhấn F5. Đó, thì bây giờ ta vào cái danh mục A. Đó, nó sẽ đã hiện ra tất cả các cái bài viết của mình đây rồi. Đó. Thì trong đó là ban đầu mình đưa vào cái dịch vụ này, trong dịch vụ là danh mục tra này. Xong đánh đến cái danh mục A. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra cho các bạn xem các cái heading này mình đi có đúng hay không. Tôi vào phần web developer, tôi ấn vào outline heading. Đây, thẻ H1 mình đây. Đây là các bạn nên nhớ này, trong cái size cái H1 là quan trọng nhất trong một cái bài viết. Đây là cái từ khóa mình cần SEO. Đó. Các bạn nhớ cái định dạng này. Trong này cái web người ta làm rất là chuẩn. Đấy, cho nên là mình chỉ cần đưa vào đúng vị trí thì nó sẽ hiển thị đúng cho mình luôn. Đây, nãy tôi để cái này định dạng nó là H1, nó báo H1 này. Dưới chân ảnh nó là H3, đây nó báo H3 đây. Và tiếp theo tôi đi một đoạn H2 là từ khóa mở rộng cho cái H1 này. Đó, nó cũng đúng nha, chuẩn nhá. Và tiếp theo dưới chân video nó là H3. Và tương tự vậy, nó sẽ có các cái đoạn tích, có các đoạn nội dung để mình giải thích làm rõ cho cái từ khóa chính này.
Thế thì bây giờ ví dụ video này tôi nhấp vào cái nó chạy ngay. Đấy, các bạn để bài ý. viết đã có trên cái website của mình. Đó, đây là một trong các cái cách để đưa một cái bài viết hoặc đưa một cái danh mục lên một cái trang web của mình như thế nào. Thì các bạn cứ xem lại video và các bạn làm theo mình là sẽ làm được hết giống như thế này. Tương tự như vậy, bây giờ mình có thể viết một bài viết mới. Đấy, viết một bài viết mới như thế nào. Đây là cái danh mục bài viết mình tạo ra thì nó đơn giản như thế này thôi. Đó. Và tiếp theo đến cái bài viết của mình thì thường các cái bài viết ấy, nó sẽ có nhiều text hơn, nó có nhiều cái nội dung để mình có thể dùng text để mình miêu tả. Đấy. Mà trong cái bài viết này là các cái từ khóa cần SEO mình sẽ đưa vào trong nội dung bài viết được nhiều hơn ở trong các cái mục khác. Thì cái bài viết cụ thể nó như thế này. Ví dụ ở đây mình có các cái bài mình đã viết sẵn và demo cho khách thì nó sẽ hiển thị dạng như thế này. Đây, các bạn để ý, nó cũng giống như thế thôi. Nó cũng có H1, H2 và nó cũng có ảnh, nó cũng có các cái đoạn. Đó. Đây là mình đang làm demo cho khách, tất cả các bản này là bản demo chứ không phải là một cái bản. Thì mình sẽ hướng dẫn sơ cho các bạn làm một cái bài mới và viết và tất cả mọi cấu trúc nó như thế nào, nó giống như thế này. Đấy, thì mình sẽ nói các bạn biết là đầu tiên cũng tương tự như vậy. Đây là mình đã nhấp vào sửa nhé. Còn giả sử mình thêm mới thì mình viết một bài mới. Đấy, thì mình đầu tiên mình chọn danh mục tra của nó, tức là mình viết vào danh mục nào. Giả sử bài viết này tôi vẫn viết vào cái danh mục A. Tôi chọn cái danh mục A. Người đăng các bạn có thể là ghi tên mình hoặc là tên của người viết. Sau đó đến đoạn tiêu đề. Tiêu đề thì bây giờ có thể tôi viết tiêu đề là một bài viết là tức là ví dụ như là thiết kế web giá rẻ tại Nam Định. Đây là một cái tiêu đề cần SEO nhé. Các bạn nhớ là trong một bài viết nó khác với lại cái danh mục. Cái danh mục vừa nãy thì nó là, ví dụ tôi nói lại cái danh mục. Cái danh mục này thì trên này nó là cái danh mục thôi. Còn xuống cái nội dung của danh mục thì cái phần này nó lại là cái tiêu đề cần SEO. Các bạn nhớ kỹ cái này nhé. Cái này với là tiêu đề cần SEO, nó ở dưới nội dung bài viết. Đó. Nó ở dưới nội dung, bởi vì cái phần này nó chỉ ngắn, nó không được dài như là một cái bài viết bình thường. Đó. Thế thì các bạn là phải nhớ là đây cái phần bên này nó là cái danh mục bài viết, thì nó chỉ cần là trên này là người ta tạo cấp 1, cấp 2. Đấy. Còn xuống đây với là cái thẻ heading, cái thẻ tiêu đề. Nhưng sang bên cái bài viết, sang bên bài viết thì nó có khác đôi chút. Đó. Sang bên bài viết nó có khác đôi chút. Ví dụ như là bây giờ tôi vừa nãy tôi chọn rồi, giờ tôi bấm vào tôi sửa lại cái chỗ vừa nãy. Đầu tiên mình chọn cái danh mục. Đấy. Tôi sẽ viết cho danh mục A. Tôi viết tiêu đề, tôi viết là thiết kế web Nam Định. Đây là cái tiêu đề cần SEO, mà cái thẻ này chính là thẻ H1. Đó, tôi viết một cái tiêu đề như này thì tự động dưới này nó sẽ nhận cái URL cho mình. Đấy. Nó tự động nó nhận cái URL cho mình. Bây giờ mình viết một đoạn mô tả ngắn. Nó là cái đoạn meta description đấy. Vừa nãy mình nói các bạn biết đấy. Đấy, cái đoạn này nó là cái đoạn này này. Đây, đoạn này gọi là meta description. Còn cái tiêu đề đầu tiên mình nói các bạn, đây là cái đoạn cần SEO nhá. Cái dòng này là cái dòng chính, là cái đoạn quan trọng nhất là cần SEO. Và cái đoạn này là cái đoạn meta description. Sau khi các bạn đi xong mô tả rồi, đây là hai cái phần này là hai phần quan trọng, các bạn để ý. Và xuống đây là các bạn viết bài. Đấy. Bởi vì trên này nó là H1 rồi, xuống đây mình chỉ viết từ H3, H2, H3 trở đi thôi. Đó. Thì các bạn làm cách nào? Các bạn cũng sẽ viết cũng làm các cái vấn đề giống như trên kia. Các bạn bôi đi và các bạn chọn định dạng. Xuống đây là các bạn sẽ đi từ H2 trở lên nhé. Đó. Đây H2 này. Và tương tự như vậy, các bạn đi các đoạn text. Đó.
Và tương tự như vậy, các bạn cũng có thể chèn ảnh, tải lên máy chủ. Đấy, cái ảnh này tôi lấy lên nó hơi to, các bạn để ý nhé. Khi mình đưa cái ảnh lên nó to, nó rộng như thế này thì mình giảm nó xuống, mình lấy 640. Chỉ cần lấy chiều rộng thôi nhé, còn chiều cao tự nó mặc định về. Các bạn chú thích ảnh. Đó, chỉ cần thế là nó đã vào trong cái suộc của mình rồi. Các bạn ấn căn giữa. Và các cái nội dung viết các bạn cũng đi tương tự như vậy. Xuống đây các bạn cũng đi một cái thẻ H3 cho mình. Cái nội dung này các bạn phải viết mở rộng từ khóa ra nhé, mở rộng theo cái nội dung, theo cái từ khóa để cho nó thân thiện với Google. Cái này chữ dưới này các bạn để 14 hoặc 16. Đó, các cái phần như vậy là các bạn đã đi định dạng rồi. Đây, cái này H3 tôi căn giữa. Đó. Và tương tự như vậy, trong này bạn cũng vẫn có thể chèn video vào đây và làm theo đúng các bước ở trên kia. Dưới này các bạn có thể đi một đoạn tích, sau đó các bạn đi video vào. Đó. Và các bạn cũng chọn làm theo đúng ban đầu của mình. Đây tôi cũng vẫn demo cái video của tôi. Các bạn phải có video trên website của mình, nhất thiết là phải có video của mình để khách hàng nó mới có tin tưởng. Chứ các bạn không nên lấy các cái video của người khác các bạn cho vào đây nhé. Đấy, cho vào đây là khác gì là mình quảng cáo hộ người ta. Thì ban đầu các bạn phải bắt buộc các bạn phải làm video. Và khi các bạn nhấp vào video rồi, các bạn cũng làm tương tự như trên. Các bạn nhấn vào đây, nó chuyển về cái định dạng HTML. Các bạn nhấp vào. Sau khi được, các bạn lại nhấp lên. Thế là video đã chui vào rồi. Các bạn căn giữa cho tôi. Và dưới này tương tự các bạn lại để một phần thẻ H3. Tôi ghi khác đi một tí. Đó. Tôi bôi đen cho nó thẻ H3. Hôm nay cái video này mình làm nhanh mà cơ bản. Còn để chi tiết, để viết một cái bài chuẩn SEO và để cho nó đáp ứng với tất cả mọi cái tiêu chí của thuật toán Google thì các bạn nên xem lại các cái video trong chuỗi video của mình. Mình sẽ để ở phần mô tả để các bạn xem, để các bạn biết cách viết bài. Đấy. Ở đây mà cái nội dung của một cái bài viết đã xong, coi như là tôi đã trình bày các bạn xong. Nó có ảnh, có text, có heading 1, heading 2, heading 3, có các cái từ khóa cần SEO. Sau khi xong rồi, các bạn xuống đây ảnh đại diện. Giả sử ảnh đại diện, các bạn đưa cái ảnh đại diện vào đây. Các bạn chọn tệp. Các bạn cũng chọn cái ảnh bất kỳ trong này. Tôi chọn một cái ảnh bất kỳ, tôi đưa lên. Và cái ngày đăng, giờ đăng, thứ tự, meta title. Đây, cái đoạn này là nó giống như cái phần vừa nãy mình nói các bạn. Nó là cái phần cần SEO đấy ạ. Đây là cái tiêu đề của bài, nó là H1 nhá. Đây là tiêu đề của cái bài viết, nó là H1. Nhưng cái tiêu đề cần SEO nó phải là ở phần này. Đây là meta title, tức là meta title nó là đoạn này các bạn nhé. Đây, mình sẽ bấm thẳng vào mình xem luôn cái trang này. Đấy, meta title nó chính là đoạn này. Nếu đưa chuột vào đây, đây là đoạn meta title. Người ta SEO cái từ khóa thiết kế web Nam Định, công ty thiết kế web chuẩn hàng đầu. Đây là cái thẻ gọi là 70 ký tự. Đó. Các bạn hiểu nhá. Còn như cái trang này mình kiểm tra xem nó có chuẩn không này. Thế các bạn để ý nhé. Đây là một cái trang người ta cũng làm web nhưng mà người ta làm bị sai. Cái từ này không phải là cái vấn đề cần SEO nhá. Cần SEO nó phải đúng là H1. Dưới trang này nó không có H1. Trang này nó bị lỗi. Nó không có H1 các bạn nhé. Thế thì cơ bản như vậy để các bạn biết được đâu là cái thẻ cần SEO.
Đó, nó ở phần trên này, còn phần dưới này metadata. Đây mình quay lại. Đây thẻ cancel là mình lấy luôn đoạn này vào. 70 ký tự này. Meta description, các bạn cũng đi một đoạn tích vào đây. Đây tôi đã làm bằng này, nó lên tới 200 mấy rồi đấy. Còn như cái này nó là bằng này, bây giờ nó còn 7 ký tự nữa, tức là đây của mình đã là được 63 ký tự, các bạn hiểu chưa? Còn dưới này một đoạn meta description này nó là còn 45 ký tự nữa. Tức là mình không nên viết hết. Mình cứ để này, dao động khoảng tầm cỡ 250 hoặc 160. Đấy, theo nó báo cáo của nó là như vậy. Dưới này các bạn sẽ để các cái thẻ. Các cái thẻ là như thế nào? Ví dụ như là để các cái từ khóa mở rộng cho cái từ khóa cancel, là nội dung của nó là thiết kế web giá rẻ Nam Định. Thì dưới đây giả sử mình sẽ đưa các cái thẻ vào đây, thiết kế web Nam Định. Các bạn cứ viết theo cái tiêu đề của nó. Mỗi cái là các bạn nhấp một dấu phẩy. Mà mình khuyên các bạn, riêng cái phần này các bạn phải dùng công cụ nghiên cứu từ khóa để các bạn có các cái từ khóa mở rộng, các cái từ khóa liên quan nhất đến các cái bài viết, các bạn cho vào đây. Đấy, cho vào cái thẻ này. Đấy, cái phần thẻ này nó tương tự như các bạn xem ở trên video ấy, thì nó có các cái thẻ giống như thế này. Đây, tôi vào luôn trong video của tôi để tôi chỉ cho các bạn xem cái thẻ của nó. Đây nhá. Đây các bạn nhìn thấy không? Đây là các cái phần thẻ nó giống như vậy, các bạn đưa vào đây. Thì sau khi nó hiển thị ra, đây là như bên video người ta gọi là các cái thẻ từ khóa đấy ạ. Đấy. Các bạn đưa các cái thẻ vào giống như thế này. Đấy, thì trong website nó cũng tương tự như vậy. Và xuống đây là các cái thẻ tag. Các thẻ tag thì nó tương tự như các cái thẻ của các cái phần trên này. Đó, các bạn làm giống như thế. Thì sau khi xong rồi, các bạn ấn nhập và các bạn quay ra ngoài trang web của các bạn và các bạn ấn F5. Đấy, thế thì các cái bài viết của các bạn nó đã ra đây rồi. Đấy. Đây danh mục này, danh mục A nhé. Mình vào phần dịch vụ này. Đây, thì cái bài mình vừa viết xong đây ạ. Các bạn nhìn này. Đây, tôi mở cái bài của mình viết lên nhé. Đấy. Nó giống thế thôi. Đấy. Mà bây giờ tôi sẽ kiểm tra cho các bạn xem cái heading nó đi như thế nào, có đúng không? Đây các bạn nhìn này. Cái từ khóa cancel nhá, thiết kế web giá rẻ Nam Định này. Đấy. H2, những điều cần biết này. Đó. Đây là tôi đi demo, nó không phải đúng với lại các cái thông số, các cái từ khóa, nhưng đây tôi làm cho các bạn để các bạn dễ hiểu. Còn cái nội dung bài viết các bạn phải trước hết nghiên cứu từ khóa và các cái nội dung bài viết các bạn phải làm cho nó chuẩn. Thứ hai là cái ảnh cũng vậy. Thì giả sử cái ảnh này của mình để là 640. Nãy tôi chưa nói, nhưng bây giờ còn cái video khi mình đưa vào mình cũng sửa thành 640 chiều ngang. Cho nên khi lên website nó sẽ thẳng hàng, nó tránh cái trường hợp tức là cái trên to cái dưới bé. Đấy, các bạn hiểu không ạ? Ví dụ bây giờ bằng cách tôi sẽ vào lại, tôi sửa lại cái video này cho nó bằng với định dạng này để cho các bạn xem nhé. Tôi để vào lại, tôi vào lại cái bài viết vừa nãy, vào danh sách bài thiết kế web giá rẻ Nam Định đây. Tôi vào tôi sửa. Đây, thiết kế web giá rẻ Nam Định, những điều cần biết. Đây. Tôi vào đây tôi sửa lại cái định dạng của cái video này nhé. Các bạn nhấn vào chuột. Các bạn tìm đến cái video. Đây 560, các bạn nhìn chưa? Thì bây giờ ta sửa thành 640. Và chiều cao tôi để luôn là 480. Đấy, tôi bấm chuyển lại xem nào. Đó, các bạn nhìn cái video nó bằng chưa? Sau đó tôi ấn nhập sửa này. Tôi quay ra cái trang vừa nãy tôi xem lại. Tôi ấn F5 tải lại. Đấy các bạn nhìn chưa? Nó bằng luôn nhá. Đây.
tất cả mọi cái ảnh các bạn đưa lên trên website. Ví dụ ảnh sản phẩm thì thường thường các bạn để ảnh vuông, còn ảnh trong bài viết thì nó sẽ theo định dạng là 640 nhân với lại 480. Còn nếu các bạn không nhớ được số lẻ thì các bạn cứ làm cho tôi là 600 nhân 400. Đấy. Còn cơ bản nó dao động từ 600 đến 700. Các bạn cứ làm cái chiều rộng này, còn cái chiều ngang tự nó sẽ mặc định. Thì để cho nó thông suốt, nó sẽ thành một cái đồng bộ như thế này. Khi mà người ta xem trên máy tính hoặc người ta xem trên điện thoại nó cũng rất là đồng nhất, nó rất là đẹp. Các bạn hiểu không ạ? Đấy, và tất cả mọi cách để viết một cái bài viết và cách mà đưa lên một bài viết trên website cơ bản là như thế. Còn cái nội dung chuẩn SEO như thế nào thì các bạn có thể xem trong các chuỗi video của tôi. Thì tôi sẽ nói hướng dẫn cho các bạn viết một cái bài viết đưa lên website, đưa lên blog cá nhân để tối ưu hóa các cái thẻ heading 1, heading 2 và cách đi làm sao để cho nó chuẩn SEO, để giúp cho cái website của bạn có thể là được Google đánh trừ mục và index cho các bạn, và các bạn sớm có thể là vươn lên đứng top trên Google. Rồi từ đấy là cái website của bạn sẽ có thể là tiếp cận được cái nhiều khách hàng và giúp các bạn bán được nhiều hàng và giúp các bạn thành công. Và video hôm nay mình sẽ tạm dừng tại đây. Video sau mình sẽ chia sẻ tiếp cho các bạn trong các chuỗi để trong phần quản trị của website. Thì từng bước một các bạn cứ nhấn đăng ký kênh và subscribe kênh của mình. Tiếp theo mình sẽ nói từng phần một để các bạn tự các bạn xem và tự các bạn có thể làm được cái phần quản trị cũng như là viết các bài viết trong các cái trang web của mình và để hướng tới cái phần kinh doanh của mình được tốt nhất và thuận lợi nhất. Và xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.